Bạn đã bao giờ tự hỏi, nếu toàn bộ cuộc đời bạn, ký ức của bạn, tình yêu bạn từng có, đột ngột tan biến vào hư vô sau cái chết? Hay chúng vẫn còn ở đâu đó, âm thầm tồn tại giữa những vì sao? Vừa qua, một bạn độc giả có hỏi mình rằng, có thể giải thích hiện tượng linh hồn theo góc nhìn logic của vật lý vũ trụ được không? Câu hỏi ấy đã khiến cả những bộ óc vĩ đại nhất hành tinh phải đau đầu. Bởi vì hôm nay, chúng ta sẽ không nói về ma quỷ hay tôn giáo. Chúng ta sẽ dùng kính viễn vọng của vật lý lý thuyết, dùng toán học của cơ học lượng tử để truy tìm thứ mà con người gọi là linh hồn. Và sự thật kỳ vĩ hơn bất kỳ câu chuyện cổ tích nào bạn từng nghe. Trước tiên, phải nói thẳng một điều. Trong sách giáo khoa vật lý hiện đại, bạn sẽ không tìm thấy chương nào có tên là linh hồn. Vật lý chỉ tin vào những gì đo được, cân được, lặp lại được trong phòng thí nghiệm. Nhưng chính các nhà vật lý lại là người đặt ra câu hỏi táo bạo nhất. Nếu ý thức không chỉ là phản ứng hóa học trong não, thì nó là cái gì? Khi câu hỏi đó được đặt ra, 5 cánh cửa vũ trụ đã mở ra. 5 giả thuyết khiến ranh giới giữa khoa học và tâm linh gần như biến mất. Ngày hôm nay, hãy cùng tôi bước qua từng cánh cửa. Cánh cửa thứ nhất, cơ học lượng tử giản hòa, ý thức độc lập với cơ thể. Bạn nghĩ ý thức của bạn sinh ra từ đâu? Từ các neuron bắn tín hiệu điện cho nhau ư? Sir Roger Penrose, nhà vật lý đoạt giải Nobel, nói rằng chưa đủ. Ông cùng bác sĩ Stuart Hameroff đưa ra thuyết OCK. Họ tin rằng sâu bên trong mỗi tế bào thần kinh của bạn có những cấu trúc siêu nhỏ gọi là vi ống. Và ở đó không phải hóa học mà là cơ học lượng tử đang vận hành. Hãy tưởng tượng ý thức của bạn không phải là ngọn lửa mà là bản nhạc. Ngọn lửa tắt khi nến tàn, nhưng bản nhạc thì không. Nó là thông tin. Theo thuyết này, khi tim ngừng đập, khi não ngừng hoạt động, thông tin lượng tử tạo nên bạn không biến mất. Nó thoát ra, hòa vào vũ trụ như một đám mây rối lượng tử tự do. Bạn đã nghe về trải nghiệm cận tử chưa? Những người chết lâm sàng rồi sống lại, kể về đường hầm ánh sáng, về việc thấy lại cuộc đời. OCK nói rằng đó là lúc thông tin lượng tử của bạn rời đi, rồi quay trở lại cơ thể. Nếu đúng, thì thứ ta gọi là linh hồn có lẽ chính là đám mây thông tin lượng tử bất tử này. Cơ thể chỉ là trạm phát sóng. Trạm hỏng, sóng vẫn còn. Cánh cửa thứ hai, nguyên lý toàn ảnh. Linh hồn là mã cốt ở rìa vũ trụ. Bây giờ, hãy quên đi cơ thể bạn một chút. Hãy nghĩ lớn hơn, nghĩ về cả vũ trụ. Leonard Susskind và Gerard Tufts đã làm cả giới vật lý choáng váng với nguyên lý toàn ảnh. Nó mô tả rằng vũ trụ 3 chiều mà chúng ta đang sống, với chiều sâu, chiều rộng, với các thiên hà, có thể chỉ là ảo ảnh. Chúng chỉ là các hình ảnh chiếu, giống như một bộ phim 3D được chiếu ra từ một chiếc đĩa phẳng. Toàn bộ thông tin về bạn, màu mắt, chiều cao, cả ký ức 5 tuổi bị chó đuổi, không thực sự nằm ở đây. Nó được mã hóa bằng những bit thông tin trên một mặt phẳng 2 chiều khổng lồ ở rìa của vũ trụ. Vậy linh hồn là gì? Nó không phải thứ bay lơ lửng. Nó chính là bản gốc của bạn, là file dữ liệu gốc nằm ở biên vũ trụ. Cơ thể bạn, ngôi nhà bạn, trái đất này, tất cả chỉ là hình chiếu hologram của file gốc đó. Khi hình chiếu 3D này tắt đi, khi bạn chết đi, file gốc ở rìa vũ trụ vẫn còn nguyên vẹn, vĩnh viễn, không thể xóa. Bạn không mất đi, bạn chỉ đơn giản là ngừng được chiếu. Cánh cửa thứ ba, thuyết đa vũ trụ, sự phân nhánh vô hạn. Hugh Everett đã đưa ra một ý tưởng điên rồ nhưng được toán học ủng hộ. Mỗi khi có một khả năng xảy ra, vũ trụ sẽ tách nhánh. Bạn tung đồng xu, ở vũ trụ này ra mặt ngửa, nhưng đã có một vũ trụ khác được sinh ra nơi đồng xu ra mặt sấp. Cả hai đều thật. Vậy điều gì xảy ra khi bạn đối mặt với cái chết? Thuyết đa vũ trụ nói rằng bạn sẽ không bao giờ trải nghiệm cái chết của chính mình. Vì sao? Vì luôn tồn tại một nhánh vũ trụ nơi các hạt lượng tử sắp xếp theo cách giúp bạn sống sót. Dù xác suất là 1 trên 1 tỷ tỷ, nhánh đó vẫn tồn tại. Ý thức của bạn sẽ luôn nhảy sang nhánh mà bạn còn sống. Nó là một dòng chảy liên tục. Các nhà vật lý gọi đây là bất tử lượng tử. Dưới góc nhìn này, linh hồn không phải một thực thể. Nó là hành trình của ý thức bạn
đi xuyên qua vô hạn các thực tại. Bạn không chết, bạn chỉ chuyển sang một câu chuyện khác, nơi bạn vẫn là nhân vật chính. Cái chết có lẽ chỉ là thứ mà người ở lại trong vũ trụ này chứng kiến. Cánh cửa thứ tư, định luật bảo toàn thông tin. Ý thức là bất diệt. Đây là luật sắt của vũ trụ. Thông tin không bao giờ bị hủy diệt. Nghe khó tin đúng không? Hãy đốt một cuốn sách. Nó thành tro. Nhưng vật lý nói rằng, nếu bạn đủ giỏi, thu thập lại từng hạt tro, từng photon ánh sáng, từng lượng nhiệt tỏa ra, bạn có thể dựng lại cuốn sách đó, từng dấu chấm, dấu phẩy. Vì thông tin về cuốn sách không mất, nó chỉ chuyển từ dạng giấy và mực sang dạng tro và nhiệt. Vậy bạn là gì? Bạn là cuốn sách phức tạp nhất vũ trụ. Là cấu trúc thông tin chứa 86 tỷ neuron, chứa ký ức về nụ hôn đầu, về nỗi buồn, về giấc mơ. Khi bạn mất đi, các nguyên tử trong cơ thể bạn phân rã. Nhưng thông tin lượng tử định hình nên bạn thì không. Nó đã được khắc vào tấm vải không thời gian của vũ trụ, vĩnh viễn. Linh hồn, nếu hiểu theo cách này, chính là bản thiết kế bất diệt của bạn. Vũ trụ là một thư viện khổng lồ và nó không bao giờ đốt sách. Nó chỉ xếp bạn lên một kệ khác. Cánh cửa thứ 5, chủ nghĩa duy vật và giả thuyết giả lập. Đây là góc nhìn thực tế nhất và cũng lạnh lùng nhất. Hầu hết các nhà vật lý sẽ nói, ý thức chỉ là phần mềm, não bộ là phần cứng. Hỏng phần cứng, phần mềm tắt, hết chuyện, không có linh hồn. Nhưng câu chuyện không dừng ở đó. Nhiều nhà khoa học nghiêm túc, như trong lý thuyết dây, đang tự hỏi, nếu ý thức là phần mềm, ai dám chắc vũ trụ này không phải là một siêu máy tính? Đây là giả thuyết giả lập. Nó nói rằng toàn bộ thực tại của chúng ta, từ hạt quark đến giải ngân hà, đều là sản phẩm của một nền văn minh nào đó ở tầng cao hơn. Nếu điều đó đúng, thì linh hồn của bạn là một đoạn code, một nhân vật trong game. Và điều gì xảy ra với nhân vật khi game over? Người lập trình có thể làm gì? Họ có thể lưu file save, họ có thể backup bạn lên đám mây, họ có thể cho bạn sang server mới với một thân xác mới. Nghe quen không? Nó giống hệt khái niệm đầu thai hay lên thiên đường. Không có gì ma mị ở đây cả, chỉ có công nghệ vượt xa sức tưởng tượng của chúng ta. Vậy, sau 5 cánh cửa, câu trả lời là gì? Linh hồn có thật không? Vật lý hiện đại sẽ không nói với bạn rằng có một bóng ma thoát ra khỏi cơ thể, nhưng nó thì thầm một điều còn chấn động hơn, rằng bạn không chỉ là thịt và xương, bạn là thông tin lượng tử bất tử, bạn là mã cốt ở rìa vũ trụ, bạn là lữ khách đi xuyên qua đa vũ trụ, bạn là bản thiết kế vĩnh cửu mà vũ trụ không thể xóa. Có thể chúng ta không có linh hồn theo nghĩa cổ xưa, nhưng vật lý đang cho thấy bản chất của sự tồn tại của chúng ta kỳ vĩ, bí ẩn và bền bỉ hơn rất nhiều so với những gì ta tưởng. Cái chết có thể không phải là dấu chấm hết, nó có thể chỉ là dấu 2 chấm. Bạn tin vào cánh cửa nào? Hãy để lại bình luận, vì biết đâu ở một vũ trụ song song khác, bạn đã tìm ra câu trả lời rồi. Cảm ơn bạn đã tham gia vào hành trình tìm kiếm câu trả lời cho linh hồn ngày hôm nay. Hãy nhớ nhấn đăng ký kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những tin bài mới nhất nhé. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.